Mình là Amy Nguyễn. Hiện tại thì mình đang sinh sống và làm việc ở Phần Lan. Thì mình đến Phần Lan vào năm 2017 như là du học sinh. Thì sau khi tốt nghiệp thì mình kiếm được việc làm ở đây, và tới bây giờ thì mình vẫn còn làm việc ở đây. Trong cái video này thì mình muốn là cũng như là chia sẻ với các bạn những cảm xúc của mình, hoặc là những cái gì mà làm mình rất là ấn tượng, như là những cái sự khác biệt giữa Việt Nam và Phần Lan. Thì điều đầu tiên mà mình muốn nói đó chính là về thời tiết. Phần Lan thì gọi là một trong những cái đất nước mà nằm trong Bắc Âu, thì thời tiết bên đây rất là lạnh. Mùa đông có thể lên đến là âm 22, 23 độ, có khi 26, 27 độ cũng không chừng nữa. Khoảng chừng là 6 tháng trong vòng một năm thì tuyết rơi, và cũng không có mặt trời như bên Việt Nam mình đâu các bạn. Chỉ có vào mùa hè thôi. Như các bạn thấy thì bây giờ thì mình có ánh nắng lên mình thì là mùa hè đã đang đến. Nhưng mà thực chất thì mùa đông rất là tối. Trời có phải trong một ngày thì trời sáng chừng khoảng là 1-2 tiếng, 2-3 tiếng là khoảng 2-3 giờ chiều thôi thì lại tiếp tục tối nữa. Còn mùa hè thì rất là ngộ lại với mùa đông. Thì mùa hè là vào đỉnh điểm của mùa hè luôn, là cả ngày đều là có mặt trời hết. Vào lúc là 12 giờ khuya các bạn cũng đều thấy mặt trời. Như là bây giờ là đạp đầu mùa hè thì khoảng 8-9 giờ tối thì cũng đều có ánh sáng rất là sáng. Vào mùa hè thì rất là khó ngủ. Các bạn phải có cái màn cực kỳ dày để mà che ánh nắng, chứ nếu không là ban đêm là sáng trưng luôn các bạn ơi. Và một điều nữa là bên Phần Lan thì một năm có 4 mùa rõ rệt. Đó là xuân, hạ, thu, đông. Ở Việt Nam mình thì có 2 mùa khác biệt. Đó là mùa nắng và mùa mưa. Hầu như là mỗi ngày thì đều có mặt trời, rồi ban đêm thì tối. Điều thứ hai là môi trường xung quanh. Thì môi trường bên đây rất là yên tĩnh, sạch sẽ. Mình ở trong nhà của mình thì các bạn cũng không có nghe thấy được cái tiếng xe cộ hay ồn ào gì hết. Dù là bên ngoài là vẫn có xe cộ chạy. Thì tại vì là họ dùng 2 lớp cửa. Thì 2 lớp cửa này thì rất là có nhiều tác dụng, là để cách âm nè, rồi mùa đông là có thể giữ ấm. Dù là môi trường có rất là lạnh nhưng mà nhà rất là ấm các bạn ơi. Nhà, phương tiện công cộng hoặc là siêu thị hay là cửa hàng hay gì rất là ấm. Thì các bạn đi ra ngoài đường thì lạnh, nhưng mà khi mà các bạn mà mở cửa thì cực kỳ ấm luôn. Bởi vậy là dù lạnh nhưng mà cuộc sống thì rất là không có đến nỗi là phải là lạnh ngoài trời lạnh trong nhà. Không phải như vậy. Lạnh ngoài trời thiệt, nhưng mà trong nhà và mọi thứ, nếu mà các bạn mặc đồ ấm hay gì thì rất là ok, không có cái gì là khó khăn hết. Mình bên đây thì mình đã sống cũng được là tích tắc là cũng là 3 năm rồi, và thấy vẫn là mình rất thích bên đây. Điều thứ ba là hệ thống phân loại rác. Thì về phân loại rác thì cũng rất là khác biệt so với bên mình. Thì lúc đầu mình mới qua đây thì mình không biết phân loại rác như thế nào hết. Tại vì nếu mà các bạn phân loại đúng thì có thể lên đến là 10 nhóm khác nhau. 10 nhóm khác nhau là nghe các bạn. Điều thứ ba mà mình muốn nói đến đó chính là dân số. Thì vào năm 2018 thì ở bên Phần Lan là khoảng vào 5,36 triệu người. Còn bên Việt Nam mình là 96 triệu người. Thì khi mà các bạn đi qua ngoài phố thì không có nhiều người, không có đông người như bên mình đâu. Điều thứ 5 và điều cuối cùng của cái video này mà mình muốn đề cập đó chính là giáo dục. Nền giáo dục bên đây rất là tốt các bạn ơi, cực kỳ tốt luôn. Thì hầu hết là miễn phí. Như lúc mình qua du học bên đây là miễn phí
mình không có cần phải đóng học phí gì hết. Nhưng mà đương nhiên là mình phải tự lo chi phí sinh hoạt như là ăn uống, nhà ở hay gì đó. Nhưng mà còn học phí ở trong trường là miễn phí. Thật là không may mắn cho những cái bạn mà muốn qua vào năm nay, là luật vào năm rồi đã thay đổi, là các du học sinh châu Á muốn qua đây học thì các bạn phải đóng tiền học phí. Thì mình nghe nói là học phí rất là cao, mình không biết chính xác là bao nhiêu, mình chỉ nói là khoảng chừng thôi, là khoảng là 8-9 ngàn một năm, rất là mắc. 8-9 ngàn một năm là chưa kể chi phí mà ăn uống sinh hoạt bên đây, nhà ở, thì cộng đến thì có thể là lên đến là mười mấy ngàn một năm. Mắc quá. Rất là may mắn cho mình là mình qua vào năm là còn miễn phí học phí. Còn đối với người dân bên đây cho đến lớn thì đều miễn phí nha các bạn, nhưng mà không phải tất cả đều miễn phí. Nếu mà các bạn đi vô trường công thì miễn phí, nhưng mà còn về từ trường tư thì bạn muốn học nhạc thêm hay là học thêm những cái thể dục nhịp điệu hay gì đó thì các bạn phải tự đóng học phí. Nhưng mà nói chung là các bạn không cần phải lo là cái nền tảng bằng mà phổ thông đó, như bên mình là cái bằng phổ thông hay gì đó, sau khi tốt nghiệp 12 là từ nhỏ đến lớn mình phải trả tiền học phí hàng năm. Nhưng bên đây thì là ok, các bạn không lo gì hết. Một điều nữa là mình mới khám phá gần đây thôi, đó là đi học thể dục vào mùa hè thì tất cả các hoạt động thể dục mà nếu mà các bạn dưới 29 tuổi nha, từ 17 đến 29 tuổi thì các bạn đăng ký vào trung tâm đó thì các bạn không cần đóng tiền gì hết. Mà có rất nhiều các môn là thể dục khác nhau, hoặc là tập thể dục yoga nè, nhảy nè, Zumba hoặc là chơi đá banh hay gì đó là đều miễn phí. Mình rất là bất ngờ với điều này, dù là ở bên đây đã là 3 năm rồi, nhưng mà nhiều khi thì cũng có nhiều điều là bên đây là phúc lợi rất là tốt, cứ làm cho mình ngạc nhiên hết điều này đến điều khác thôi. Hay, và đó là 5 điều khác biệt mà mình muốn nói đến giữa Việt Nam và Phần Lan. Hy vọng là nó giúp ích cho các bạn. Cảm ơn các bạn rất nhiều và chúc các bạn có một ngày vui vẻ. Bye.